Trời ơi, biển dây mà ai dám tắm hả? Chục cha, biển này mình nhìn nó như cuồng phong mà ai tắm hả? Trời ơi, coi biển cuồng phong này. Trời ơi, trời biến giờ ai tắm, ông nội ai ăn tắm hả? Chụp cái biến ở đây là kêu biến ở bên Phú Quốc là ông nội hả?